Chào mừng mọi người đã đến với video của mình. Hôm nay là một video mà mình tin sẽ hữu ích cho những ai đang học lại tiếng Anh hoặc những ai đang trên hành trình học tiếng Anh giống như mình. Trong video này, mình muốn chia sẻ những bài học mà mình đã tích lũy được về cách học tiếng Anh hiệu quả sẽ giúp cho bạn học tốt hơn khi học lại từ đầu. Mình nghĩ những tip này không chỉ hiệu quả cho các bạn học từ con số 0 mà kể cả những người đã và đang học tiếng Anh cũng có thể áp dụng được luôn. Hy vọng những chia sẻ nhỏ này sẽ giúp bạn có thêm định hướng và cả động lực để tiếp tục hành trình học tiếng Anh của mình. Giờ thì cùng bắt đầu video thôi. Mình nghĩ để bắt đầu bất cứ việc gì thì mục tiêu luôn là một trong những yếu tố quan trọng bậc nhất cần xác định. Bạn có thể tự hỏi bản thân xem, mình học tiếng Anh để làm gì? Khi mà đã có mục tiêu cụ thể rồi thì chúng ta sẽ không bị lạc lối trên hành trình học tập. Mọi người có để ý là chúng ta học tiếng Việt cũng là học nghe và nói trước. Xong sau đó, khi mà đi học tiểu học thì mới được hệ thống lại các ngữ pháp và từ vựng cần thiết để nghe nói, đọc viết cho chuẩn hơn. Thì áp dụng vào việc học tiếng Anh cũng như vậy. Học speaking và listening trước sẽ giúp cho quá trình học của mình diễn ra dễ dàng hơn so với việc học ngữ pháp và từ vựng trước. Với speaking thì mình bắt đầu học IPA để phát âm chuẩn hơn. Vì nếu phát âm sai thì sửa sau còn khó hơn học mới. Và phát âm cũng ảnh hưởng đến cách mà chúng ta nghe tiếng Anh nữa. Một số kênh YouTube hướng dẫn học IPA mà mình tìm được thì mình sẽ để trên màn hình và phía dưới phần mô tả. Cá nhân mình thấy việc học IPA không hề dễ dàng tí nào. Bạn có thể tự học theo phương pháp shadowing bằng cách bắt chước theo khẩu hình miệng qua video IPA trên YouTube. Sau đó, bạn có thể chuyển qua học các câu nói thông dụng, dễ áp dụng vào trong cuộc sống hàng ngày. Một phương pháp hiện tại mình đang sử dụng đó là Comprehensible Input. Bằng cách xem các video thường ngày của các YouTuber có đi kèm Comprehensible Input lên tiêu đề để luyện nói theo. Mọi người chỉ cần gõ như mình là sẽ ra một loạt các video để luyện theo. Còn chi tiết hơn về phương pháp này thì mình sẽ nói ở phần sau. Ngoài ra thì mọi người có thể học thông qua các bài giảng và thấy AJ Hawk. Mọi người lên mạng tìm thử thì nó sẽ là học thông qua các câu chuyện đơn giản. Mình vừa nghe vừa lặp lại một cách chậm rãi các câu khác nhau về những chủ đề khác nhau. Answer the question. Có một tip mà mọi người có thể sử dụng để xem phát âm đã chuẩn hay chưa là bật tính năng voice typing trên Google tài liệu lên và nói vào đó, hoặc là sử dụng ChatGPT. Nếu như mà nó gõ ra đúng cái từ mà mình đã nói thì coi như là mình đã phát âm chuẩn rồi. Sau khi mà thấy mình phát âm và cũng nói được khá rồi thì mọi người có thể thử tự tách ra để nói về cuộc sống của mình bằng chính những gì đã học. Với listening thì mình sẽ luyện nghe theo quy tắc Comprehensible Input. Phần trước mình có nhắc qua về phương pháp này thì phần này mình sẽ nói chi tiết hơn. Phương pháp này được hiểu nôm na là đầu vào dễ hiểu. Nó được dùng để chỉ nội dung mà bạn chưa hiểu hoàn toàn 100% nhưng vẫn có thể đoán được nghĩa nhờ ngữ cảnh, hình ảnh, giọng điệu, cử chỉ hoặc là từ vựng quen thuộc. Ở trên mình có gợi ý áp dụng quy tắc này vào việc học speaking vì kỹ năng nói cũng cần đầu vào đủ dễ hiểu để mình có thể bắt chước lại ngữ điệu, cách dùng từ và cấu trúc câu. Vừa nghe vừa bắt chước, vừa đoán nghĩa là một cách rất tự nhiên và hiệu quả để cải thiện phản xạ tiếng Anh. Tương tự như vậy thì mình cũng có thể dùng cho listening. Bạn sẽ nghe những nội dung phù hợp với trình độ hiện tại của mình hoặc là khó hơn một chút. Một bài nghe mà phù hợp với trình độ hiện tại là bài nghe mà bạn có thể hiểu được khoảng 70-80% các từ vựng và nội dung của bài. Bạn có thể tự tìm trên mạng với từ khóa như mình kèm theo trình độ mà các bạn muốn nghe thì nó sẽ ra một loạt các bài nghe phù hợp với trình độ hiện tại của bạn. Sau đó khi mà đã nghe trơn tru với trình độ hiện tại rồi thì mọi người có thể thử đổi lên trình độ mới hoặc là nghe các bài podcast bằng tiếng Anh. Với tất cả các bài nghe, mọi người cứ áp dụng quy tắc là nghe hiểu 70-80% thì cố gắng nghe đi nghe lại nhiều lần, học từ vựng để hiểu 100%, sau đó thì chuyển sang bài khác. Có một mẹo là mọi người hãy chọn bài nghe theo sở thích của mình, vì như vậy thì sẽ giúp cho chúng ta tập trung hơn trong quá trình nghe cũng như là không gây chán nản trong quá trình nghe. Quy tắc này thì mình mới tìm hiểu được trong giai đoạn gần đây thôi và mình cảm thấy là quy tắc này có thể áp dụng được trong mọi giai đoạn của quá trình học chứ không chỉ là giai đoạn mới bắt đầu. Giai đoạn nào thì mình sẽ dùng tài liệu phù hợp với giai đoạn đó. Cái kết hợp giữa speaking và listening thì mọi người có thể shadowing hoặc là lên YouTube tìm kiếm những video phim hoặc là video ngắn phù hợp với sở thích của mình bằng tiếng Anh, vừa nghe và vừa luyện nói theo. Với từ vựng và ngữ pháp thì thông qua việc nghe nói, mình có thể nhớ được rất nhiều từ vựng và cụm từ theo ngữ cảnh. Những từ này thì mình sẽ ôn tập lại theo phương pháp ôn tập ngắt quãng. Mình đã từng chia sẻ cách học từ vựng theo phương pháp này trên video hướng dẫn cách học từ vựng trên kênh YouTube của mình. Mọi người có thể lên kênh YouTube của mình để xem lại video đó. Nhưng mình nghĩ quan trọng ở đây không phải là bạn đã học được bao nhiêu từ, mà là bạn có ôn tập nó thường xuyên hay không, và mỗi lần ôn tập bạn có vận dụng nó hay không. Sau khi học xong các từ vựng,
bạn có thể tận dụng tối đa nó trong cuộc sống, áp dụng vào các tình huống thường ngày hay không. Việc này không chỉ giúp nhớ lâu từ vựng mà còn bổ trợ cho các kỹ năng khác. Còn về ngữ pháp thì mình nghĩ là sẽ cần hệ thống bài bản hơn một chút. Các ngữ pháp cơ bản như là các thì hoặc là các cấu trúc thường sử dụng trong cuộc sống hàng ngày thì các bạn hoàn toàn có thể học trong ngữ cảnh. Nhưng nếu như bạn cần ôn thi Trung học phổ thông quốc gia, ôn thi đánh giá năng lực hoặc là ôn thi lấy chứng chỉ tiếng Anh thì chắc chắn ngữ pháp sẽ không chỉ là các mẫu câu cơ bản mà còn bao gồm các mẫu câu phức tạp hơn như là câu ước, câu điều kiện, câu bị động hay là sự hòa hợp giữa chủ ngữ và động từ. Những phần này thì mọi người có thể học ở sách ngữ pháp nào cũng được. Tuy nhiên dù có học ở đâu thì vẫn luôn phải đọc ví dụ, vì đọc ví dụ là cách nhanh nhất để mình nắm được bản chất cũng như cách sử dụng của ngữ pháp đó. Với kỹ năng viết và đọc thì mình nghĩ cái khó nhất chắc là thiếu từ vựng, với lại cả những câu mà họ viết quá là dài sẽ làm cho mình bị loạn. Phần viết thì khó ở chỗ là mình không có đủ từ vựng để mà diễn đạt được ý muốn, và khi mà mình viết những câu dài thì sẽ dễ bị lủng củng bởi vì thói quen dịch từ sang từ từ tiếng Việt sang tiếng Anh. Vì vậy, vấn đề chung của hai cái này là sự phức tạp của cấu trúc và từ vựng. Từ vựng thì mình phải học rồi, còn ngữ pháp thì có cách nào để khắc phục không? Nếu như mà được học lại thì khi học reading, thay vì cắm đầu đọc từ trái sang phải thì mình sẽ cố gắng để xác định được chủ ngữ và vị ngữ trong câu, xác định được chủ thể và hành động chính của câu. Sau đó, câu có đẩy thêm bao nhiêu bổ ngữ, tân ngữ, trạng ngữ thì mình vẫn sẽ nắm được ý chính của câu. Ví dụ như với câu này, trông thì dài nhưng chủ thể của hành động là những nhà khoa học và hành động chính của nó là đã có những cảnh báo về ảnh hưởng của việc thay đổi khí hậu, đang có những ảnh hưởng lên xung quanh thế giới. Vì vậy cho nên mình hoàn toàn có thể hiểu được ý của câu chỉ tóm gọn trong một câu như thế này. Tương tự như vậy thì với writing, mình cũng cần xác định chủ ngữ và vị ngữ chính trong ý tiếng Việt để viết câu thay vì dịch từ sang từ. Ví dụ như câu này, nếu như mà mình dịch từ sang từ thì nó sẽ thành một câu sai vì trong câu có đến 2 động từ. Ngoài ra thì câu này cũng có thể viết đúng với cách viết theo mệnh đề quan hệ nhưng mà nó phức tạp. Trong khi mình xác định được chủ thể chính là nhiều người và hành động chính là tham gia concert thì mình hoàn toàn có thể viết đúng mà không cần phải sử dụng mệnh đề quan hệ. Một điều cực kỳ quan trọng nếu như bạn muốn học tiếng Anh hiệu quả đó là đừng học theo lộ trình của người khác mà hãy học theo chính mình. Mỗi người đều có điểm mạnh, điểm yếu khác nhau, tốc độ học khác nhau và cả mục tiêu học khác nhau. Vậy nên nếu cứ cố gắng nhồi mình vào một kế hoạch chung chung, bạn rất dễ rơi vào cảm giác học mãi mà không thể tiến bộ. Và đó là lý do mình muốn chia sẻ về một cách học mà mình thấy cực kỳ hiệu quả, đó là Adaptive Learning hay còn gọi là học thích ứng. Hiểu đơn giản thì đây là cách học mà mọi thứ sẽ được điều chỉnh dựa theo năng lực thực tế của bạn. Nhưng làm sao để biết mình đang sai và đang gặp vấn đề ở đâu để mà khắc phục? Bình thường ở trên lớp thì chúng ta sẽ có hệ thống các bài kiểm tra định kỳ, hoặc nếu như mà bạn học gia sư thì gia sư sẽ điều chỉnh bài học theo tình trạng học hành của bạn. Nhưng khi tự học thì sẽ khó hơn rất nhiều, bạn không có bài kiểm tra nào hết. Bạn phải tự theo dõi quá trình học của mình để rút ra vấn đề. Nhưng nếu như mà bạn thấy việc này hơi khó và bạn chưa biết phải bắt đầu như thế nào, sắp xếp các phương pháp kia và lộ trình học ra sao, thì mình gợi ý mọi người có thể dùng Mochi IELTS. Đây là app duy nhất mà mình biết có ứng dụng phương pháp Adaptive Learning vào việc xây dựng lộ trình học. Với nữa là kể cả nếu như mà bạn không có mục tiêu thi IELTS thì học theo hệ thống IELTS mình vẫn có lợi, vì mình sẽ có một hệ quy chiếu rõ ràng chuẩn quốc tế để đánh giá năng lực, từ đó giúp mình học có mục tiêu hơn và dễ theo dõi tiến độ học của mình hơn. Ví dụ như bạn học được đến 6.5 IELTS đồng nghĩa với việc bạn có khả năng sử dụng tiếng Anh cơ bản trong cuộc sống học tập rồi. Nó rõ ràng dễ đánh giá hơn là bạn chỉ đặt mục tiêu chung chung như là cải thiện tiếng Anh. Nếu như mà bạn có mục tiêu là sử dụng tiếng Anh tốt hơn như trên thì Mochi sẽ rất là phù hợp, vì app được thiết kế để giúp mình đạt 6.5 IELTS sau một khóa học với Adaptive Learning. Hệ thống Adaptive của Mochi sẽ theo dõi toàn bộ quá trình học của mình, như bài tập mình làm, bài kiểm tra để xem mình đang thiếu phần kiến thức nào, yếu kỹ năng nào và đề xuất cho mình một lộ trình cá nhân cùng các bài tập, bài giảng phù hợp để khắc phục cái vấn đề đó. Kỹ năng nào yếu thì học nhiều kỹ năng đó hơn, cái gì ok rồi thì không cần học lại nữa. Cứ sau một phần học là lộ trình sẽ được điều chỉnh lại theo mức độ tiến bộ và thành thạo của bạn. Ví dụ như với writing, sau khi hệ thống thấy bạn đã thành thạo các phần về viết câu cơ bản và có từ vựng cần thiết rồi, nó sẽ cho bạn bài tập viết câu tổng quát, câu chủ đề và các câu trong các phần của bài writing. Nên càng học thì Mochi sẽ càng gợi ý cho bạn lộ trình chính xác hơn. Các dạng bài tập và các phương pháp học cũng được thiết kế phù hợp với các kỹ năng và trình độ lúc đó của mình. Như là listening, mới đầu thì chủ đề từ vựng sẽ rất đơn giản.
như là các chủ đề xoay quanh cuộc sống của chúng ta. Phát âm cũng chậm và rõ. Sau đó khi bạn làm tốt hơn thì các bài tập sẽ khó hơn, chủ đề cũng trừu tượng hơn và các từ vựng cũng sẽ mới lạ hơn. Nói chung là chi tiết cực kỳ, mở ra là học được luôn. Mấy cái mà Mochi cho mình học thì chương trình trên lớp cũng cần dùng đến luôn. Chủ đề cũng là những chủ đề mà mình học trong sách giáo khoa. Và hệ thống học này giúp mình được thực hành rất nhiều, tính vận dụng cũng rất cao, các từ vựng và ngữ pháp cũng khá là quen thuộc với chương trình trong sách giáo khoa. Ngoài lộ trình cá nhân này ra thì Mochi còn có một hệ thống là Learn, Practice và Test để bạn tự chọn phần muốn học thay vì học theo đề xuất. Như ở phần Learn, nó có khóa Foundation thì mình thấy là toàn những kiến thức từ vựng ngữ pháp phát âm rất là căn bản, khá là sát chương trình học phổ thông. Ở đây thì có hướng dẫn học phát âm theo cặp, các thì, các bài nghe, cũng như là các từ đơn giản. Rồi khó dần lên nên các bạn mà kỹ năng kém một chút thì không cần lo bị khó. Phần Practice thì có rất là nhiều các bài tập thực hành 4 kỹ năng đến 10.000 câu, có cả những bài luyện viết câu đơn, câu phức hoặc là shadowing các mẫu câu speaking cơ bản nữa. Thêm nữa là khi mà mình dùng Mochi IELTS thì mình sẽ được sử dụng toàn bộ hệ sinh thái của Mochi. Từ Mochi Vocab, Mochi Listening và từ điển Mochi, nó sẽ bổ trợ cho mình đầy đủ các khía cạnh trong quá trình học tiếng Anh luôn. Nói chung là khi bạn quyết định học tiếng Anh lại từ đầu, việc đầu tiên chúng ta cần làm là xem mình đang gặp vấn đề ở đâu và điều chỉnh lộ trình học trong lần học lại này. Chứ không nên lặp đi lặp lại những lỗi sai từ lần trước. Nếu như mà bạn gặp khó khăn với việc lên kế hoạch học, không biết học gì, làm gì, giờ thì có thể tham khảo Mochi IELTS. Các bạn có thể tải app từ CH Play hoặc App Store về học thử, hoặc là vào website của Mochi thì mình sẽ để ở dưới phần mô tả. Để học tiếng Anh hiệu quả thì kỷ luật và sự duy trì quan trọng không kém phương pháp. Bạn có thể chọn bất kỳ cách học nào, nhưng nếu như không theo được đến cùng thì cũng khó mà thấy kết quả. Một điều mình luôn cố gắng làm là tạo môi trường tiếng Anh xung quanh mình. Ví dụ như đổi điện thoại, máy tính sang tiếng Anh, xem các video tiếng Anh mỗi ngày, tham gia các group học tiếng Anh như của Mochi để có thêm động lực từ mọi người. Cứ như vậy, từng chút một tiếng Anh sẽ len lỏi vào cuộc sống hàng ngày của mình. Nếu như bạn đang học lại tiếng Anh từ đầu hoặc từng học mà chưa hiệu quả thì không bao giờ là quá muộn để bắt đầu lại. Quan trọng là bạn vẫn còn muốn cố gắng. Không có phương pháp nào giúp bạn giỏi ngay trong một sớm một chiều cả. Điều thực sự tạo nên kết quả là sự kiên trì mỗi ngày. Video của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn mọi người đã xem đến đây. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.